They show their respect by every time before asking questions, they would get up or they would kneel and ask the questions. To me, it's just not necessary. It's not desirable because there's a better way to show your respect and show your sincerity. Người Việt Nam mình có cái phong tục như vậy là quỳ xuống để mà tỏ cái lòng cung kính, tỏ cái lòng thành tâm. Cái Pháp nó chưa phải là hay. Pháp mình nó muốn thành tâm cung kính đó, là mình chỉ cần cái tâm, không phải là đừng có đụng đấy. So our Dharma is slightly different. You want to show sincerity, you want to show respect. Your mind has to be respectful. Your mind has to be sincere. And the body does not move. That's why you don't kneel, you don't stand up. You don't move at all. Okay? 法师说，我们的方法，我们这个传统的方法就是说，不需要站起来，不需要跪着，就是只要我们的心是诚心的，然后是尊敬的就可以了，可以坐着，不需要学越南的那个方式跪着。Okay. Con có cái chuyện này nhờ thầy chỉ dạy. Cái bữa đó thì ở chùa An Lạc đó thầy. Thì con ngồi con nghe thầy giảng thì có một cái gì đó khoảng 60-70 tuổi vậy đó. Đi ngang qua thì dắt con. Cái gì đó con hỏi gì đó có sao không? Gì nó quay qua thì gì đó tưởng con là người xuất gia. Vậy nó nói là con xin lỗi thầy. Gì đó quỳ xuống lại con không biết làm sao con cũng quỳ xuống lại. Rồi con cũng tính nói là con phải là xuất gia, con thấy cái gì đó cung kính tăng bảo quá, con không muốn làm cho cái tâm cái gì đó sút giảm. Cho nên con cũng không nói gì đó, nhưng mà con không nghĩ cái gì con có phạm cái lỗi là gian dối. The question is, we went to San Jose and a man, 60-year-old man, walked by and saw him and thought he was a left-form person. And he doesn't look like a left-form person. And bowed to him. And he saw that this man was so respectful that he didn't say anything, he accepted the bow. So did he make any mistake? I don't know, never happened to me, so tôi không biết, chưa bao giờ xảy ra cho tôi hết. 他的问题是说，他在想这个时候有一个人看到他，以为他是这个出家人，就向他顶礼。那他说他就接受，因为他不知道该怎么办。那这样子他是不是有做错什么？ Chào, mấy sư cô nghĩ sao? Có lỗi gì không? I'm asking the left-form people. What do they think? Nghĩ sao? Có lỗi gì không? 法师问在座的出家人觉得怎么样？ Kính bạch thầy, con thấy cái đó là thầy mới vừa dạy là do cái tâm mình thôi. Thì như cái gì đó không trong cái tâm nó không có khởi lên cái gì ngã mạn. Biết vậy đó thì nó cũng đâu có cái gì mà nổi. Tại người kia người ta hiểu lầm. Con nghĩ là You know, bác là bác đại diện cho Tam Bảo mà, nhận cái lạy với Tam Bảo mà, không phải dám đại diện cho Tam Bảo nữa. Con nói con lại con quyền con lại Lại đáp lại nữa. Con lại. Rồi ông biết có nhận không? Con là con biết con lại thôi, đâu biết rồi. So he bowed back in return. So I asked him, did the other man receive his bow? He said he wasn't paying attention. Chính bạch thầy cái việc của bác này nói đó thì con thấy cái trường hợp con á thì rồi đó cũng có 2 lần đó, như vậy con cũng lễ lại một cái người cư sĩ là cái chú Danny với cái bà mà người Hoa đó, để vì con á thấy lễ con thành ra con lễ trở lại. She says that she has a similar experience. Daddy bowed to her, and another Chinese lady bowed to her, and she bowed back at
And so she feels it's normal. Con nghĩ rằng á, cái lễ đó là bởi vì ai cũng có Phật tính hết á. Bởi vì chị kia lễ con, thành ra con cũng lễ lại. Và dưới một cái ý của con nữa là con thấy Đức Phật á, nói A-la-hán là You can tell she feels better today. When I asked her a question, she said she couldn't say anything. She was so tired. Bữa nay sư cô sung sức lắm, nói dài dòng dễ sợ. Sao con dê hỏi không nói gì hết. Dạ, con nói cho hết cái ý con. Con thấy Đức Phật nói là A-la-hán là vị đang xứng đáng để cho nhân thiên cúng dường, mà con chưa có phải là A-la-hán. Thành ra vị đó đảnh lễ con, cho nên đó, con thấy, con nhớ lại vị kia cũng có Phật tính thôi, con đảnh lễ trở lại. Cô có biết không? Cô có biết không? Cái ngày Quảng Khâm đó, biết ngày Quảng Khâm không? Người ta nói mỗi lần ngày Quảng Khâm là tứ quả là hán. Mỗi lần mà có người Phật tử tới đảnh lễ ngài đảnh lễ lại. Tứ quả không nhận. Mình chắc yếu như vậy. Ngài Quảng Khâm không có nhận đâu này, đánh lại. Con thấy chắc thì không phải là không nhận, mà ngài thấy gì kia cũng là có Phật tính, thành con thấy là con đảnh lễ trở lại là vậy đó. Bởi vậy Quảng Khâm mới đặt, bởi vậy Quảng Khâm chưa hiểu pháp. There is a famous Arhat, which is a sage in Buddhism. Okay, supposedly. Fourth stage Arhat. Incredible wisdom, very wise person, and he's very famous in Taiwan. And he every time that people bow to him, he wouldn't accept the bow. 是说在台湾有一个很有名的四果阿罗汉，在每次有人向他顶礼的时候，他不会接受。Okay, so sao mấy sư cô khác có ý kiến không? Anyone else has any idea? Yes. How does he not accept it? He turns around or He bows back to them. he bows back? Yeah, or he turn around. What they do is they bow to you like this. Okay, you like this. You flip around like this. You go sideways. So no. Okay. Or the Chinese, they would go. They would look at you. They go like this and they bow to the Buddha. For example, you bow to me. The Chinese master would then, I see you bow to me, go this way and bow to the Buddha. So I go take the bow and bow to the Buddha. That's Chinese. Okay. 他会说怎么样不接受呢？法师说就是不然他就是侧身，不然他就是转像那个他们会转身，然后可以像佛顶礼这样。Làm sao mà né một cách nào? Mình né một cách là hồi nãy quý vị đến bị vậy đó. Tôi chỉ là đừng có nhận người ta, muốn nhận người ta xoay người lại như vậy, xoay ngang lại như vậy. Hoặc là bên người Trung Hoa người ta xoay cái nhìn lại và khi tôi thấy cái vị lại tôi xoay tôi lại Phật, tức là tôi chuyển cái lại của vị cho tới Tam Bảo. Okay. Anyone else? Thắc mắc gì khác không? Anyone has any other ideas or comments? Yes, Ước has a lot of questions today. But bowing back, is that the same or is that is different? Depends on who bows back. Tùy sau cái câu hỏi là mình lại là ngược người ta thì có nó là sao? Nó tùy cái người lại. 还有之前讲，就是他会顶礼回去，那法师就是说，看是谁顶礼回去是有不同的差别。For example, you go to the funeral home, and the Asians they bow to the deceased at the coffin. Okay, so you have people, the visitors come in, they bow to the coffin to the deceased. So what typically happens is that the family then bows back to them to return the gesture, so that it equalizes. Okay.
như cái vị vào nhà quan á, người ta tới viếng thăm lạy người chết á, lạy cái người chết á, thì gia đình phải trả lại cái lệ đó để coi nợ người ta. 在一般亚洲人的葬礼上面，那个参加葬礼的人，他会来向这个去世的人，鞠躬，那这个家属呢就会同样的打理这样子，那就是把它平衡掉这样。Okay, what if you bow to me and I bow back to you? What happens? Nếu cái vị lại tôi lại cái vị lại thì gì xảy ra? 他是说，但是如果你就向我顶礼，然后我拜回去，会怎么样呢？ What happens, Bruce? You bow to me, I bow back to you. I owe you. Why? Why? Tức là thầy ví dụ ở trong cái chùa đó thì có cái tượng Phật thì thầy nói lại rồi đi ra ngoài đường, ví dụ ta gặp mình ta lại rồi sao? Mình lại Mình lại thì gì xảy ra? Khi mình lại thì gì xảy ra? That's right. So each word we That's right. trouble. Okay. Tùy cái trình độ mỗi người. Depends on giao can để cung phụ. Tức là example, you at zero samadhi, you bow to someone at a high level bows back at you like the general Quảng Sĩ. What happens? Tôi nhớ cái trường hợp mà tôi kể hôm nay, mình với zero samadhi, mình không có định gì hết, mình lại người ta, xong cái ông tứ quả là ông lại ngược lại ông trả thì xảy ra cho mình. What happened to us? We lost a lot of blessings. Yeah, we take a beating. We take a beating. Mình lỗ dễ sợ, mình chết giấc luôn. 所以说，功夫高的人向功夫低的人的话，功夫低的人会就要承受比较多，福报会减少很多。Right? Every karma carries with it a consequences. Okay? Bowing is an act of, it's a good thing. So you do that, and so what happened to the gentleman here is what he bow back the other person. The other person was not doing well. Thành ra lúc ông bác lại người ta như vậy, trả lại như vậy để ông kia thiệt thòi như sao? Ông tưởng ông tạo phước ra cuối cùng ông bị lộ. Ở Tây con nghĩ cái đó là ông đó là ông lại tăng bảo, chứ không phải là ông lại đi con trả lại là cũng như là con trong lòng của ông đó con không phải người xuất gia thấy ông. Đúng rồi, nhưng mà ông bị lộ như thường. Thì nếu mà gặp trường hợp gì tới rồi con phải làm sao? Sai đừng có lại, đừng có nhận người ta, đừng có lại tội nghiệp người ta. So what do you do in the future if that happens? You see, this man here is a person who's lower level of kung fu than he. So when he bow back at him, even though he says, since I'm not the triple jewel, I need to return the bow to him. I say, no, you don't have to. You do not accept this bow. That's good enough. 法师就说像那位先生，他的功夫比较高的话，所以他拜他回去的话，其实对对方就不是很好。那法师说，基本上你不是出家人的话，你就不要接受他的定义就可以。 Mình xây lên vậy đó, người ta đứng về cái văn hóa, người ta nghĩ thôi, người ta có phiền não mình không? Nói xin lỗi, tôi nhâm nhận. Mình phải nói chứ mình xây lên không, người ta không hiểu cái hành động như thế là ta tưởng người ta gì. Phải nói. Cái này là xây ngang thôi chứ không phải là xoay cái lưng lại. Xoay ngang không nhận. Mình xoay ngang cái tâm mình không nhận. The gesture, you turn sideways and your mind says, I'm not accepting it. And you may want to tell the other person that I'm not accepting it. I don't have the American virtue to accept it.
所以说，你可以侧身，然后你的心里面就是说你不接受，然后或者你可以告诉他说我没有足够的功德接受冥想的定义。Con nghĩ văn hóa của Đông phương là gặp nhau thì chắp tay sát vào, người chào thì người kia cũng sát trở lại. Như vậy. Còn cái người Tây phương thì họ bắt tay với nhau khác. Nếu lại cái chuyện có thể lại hơi mình lại chuyện phim tạo cái phim tạo cái kiến cố rất lớn nào cũng thể lại cơ này là you cannot bow arbitrarily to others. It's not a good thing. Especially when you have especially when you have công phu nhất mình có sức mình khu viện lại. Con thấy có nhiều người riêng nhận cũng như mẹ con nó hãy gặp mấy vị tăng ở ngoài đường cái chỗ sình nhảy về mẹ con cũng lại cái con nói mẹ làm gì kỳ, cái mẹ nó kính Phật thì phải trọng tăng, mẹ con cứ lại như vậy đó. Mà hồi lúc nhỏ con thấy cái chướng ở trong đầu con lắm. Mà có nhiều người đó là người Việt Nam á, đã thuần thục quen với cái lễ nghi như vậy rồi thì chẳng biết đâu như vậy. Nhưng mà cái thời đại mới thì con thấy có những cái người ta nhìn vậy không phải riêng lại không mà Phật tử Việt Nam cứ quỳ lên hỏi như vậy mấy ông thầy mấy cô cũng hết phước hết rồi, không có chơi đâu. Go ahead and translate. 法师说不要随便向人家顶礼，尤其是你们有一点功夫的话。I'm also saying that the Vietnamese tradition, the monks and nuns are allowing their disciples to kneel and go through all the ceremonial stuff. They also suffer a lot of the losses themselves because the Kung Fu is not high enough. 是说，像那个越南的这个传统，就是让他们的弟子跪着的话，是对他们来说是失去很多的福报的，因为他们的功夫还不够。Okay, any other question? 来，有吗？你看哦 ，Yes， 入境怎么样？如果我们好像我们一个凡夫这样子，那我们也不叫人家的那功夫多深多浅。那么一般的行礼的时候，只是拜拜这样子。那么如果碰到法师或者是比丘、比丘尼之类的时候，我们只是这样子，我们的礼够不够？这样子可以这样子吗？可以什么？可以就是想象拜一拜，一般而已。不应该，你如果碰到出家人，应该礼他们三拜。三拜。对。三拜。对。因为我这些一点都不懂，那么就要明确一点，是这样子，拜三拜。尤其是你是我的弟子，我的弟子们都向出家人礼拜三拜。三拜哈。是我们的家风。你碰到了出家人，就要向他们礼拜。Let me translate this first. Tại vì khi bà hỏi tôi là người thường mình sao gặp người xuất gia sao, người xuất gia thường nhắc lại cái vị kỹ rõ ràng. Những người trong chùa này, Phật tử trong chùa này gặp người xuất gia phải đảnh lễ ba lại. The students in this temple, when you see left phone people, you're supposed to bow to left phone people 3.5 bows. That's our protocol. In particular, the nuns are supposed to bow to the monks. Nhất là những cái sư cô gặp mấy thầy phải đảnh lễ. This is what I fault my teachers, disciples on. Cái này là cái mà tôi trách mấy cái thầy mấy sư cô bên chùa Vạn Phật. They see monks, they don't bow to the monks. Mấy sư cô chùa Vạn Phật là gặp thầy tu không có lại.
Why not? Tại sao không lại? Because they realize that Kung Fu is higher than the monks' Kung Fu. Tại sao vậy? Tại Kung Fu mấy cô cao hơn Kung Fu mấy thầy. Lại làm gì? Như đồng bào tuổi lô lắm. Như vậy cái vị lại người thấp hơn mình làm cái gì? Okay? Nothing wrong with that thinking. Except when you see a monk who's Kung Fu out, it's high, then you what happens? Nó làm gì đúng? Thì cái xui là cho đâu gặp một người thầy một Kung Fu cao mình thì gì xảy ra? Your teacher takes a meeting. Người thầy mình bị mất mặt. You see, this has happened to me. I went to Long Beach Monastery. There is a few years ago, several years ago, and Master Shenhua, there is a Caucasian bhikshuni. She used to have some kind of mental disorder. She used to shake a lot for 15 years. And after 15, she used to take medication to reduce the shaking. She goes like this. She's very violent. And after 15 years, somehow it went away. So it paid off her debts. Okay. But after 15 years, I saw her again. And she looked at me. See, when I came in, she was already a bhikshuni. So when I came back to Long Beach Monastery a few years ago, she looked at me again, and I became a monk, a Vietnamese monk, but still a monk. He looked at me and said, "What are you doing here? Get out." The Kung Fu is pretty high, so she used doing that. So I didn't get out, and so we traded Kung Fu a little bit. After an hour, she couldn't take it. So, but I was very gentle, and I didn't fault her, but I faulted my teacher. I said, Master Shen, well, you didn't teach your disciples properly. Okay. The nuns, they're supposed to bow to the monks. That's our tradition. That's the Buddhist tradition. If you don't do that, your teacher looks bad. Your teacher is not a good teacher. It's not your fault. Because that nun, I don't think much of her, because she's stupid enough not to do that. But I feel that my master failed. Tôi không trách sư cô đâu, mà tôi trách thầy thôi. Thầy tôi dạy rõ ràng. Because the Buddha says, all the nuns, no matter how old they are, no matter how senior they are, when they see a monk, they're supposed to bow to the monks. Now, it's too bad that Thomas is here today, because Thomas is going to say, or other people might say, we are so sexist. Yes, we are sexist. What are you going to do about it? Go ahead and translate, Amy. Make sure the Chinese people understand this. 还是说，一开始说，在这里的，在这个道场的学生看到出家人基本上要拜3拜，这是基本的礼仪。再来就是比丘尼应该拜比丘，然后这是基本的道理。如果你不这样子做的话，那是你的老师的就是世面了。世面。对。世面。对。Because the people who understand will not blame you. You're so stupid. No one bothers blaming you. 世面。对，世面。对，就是说你的老师会生面子这样子。Because your behavior shows your stupidity. It's not a problem. You're stupid, no one blames you. But it's okay then your teacher gets blamed because your teacher did not teach you properly.
所以说，因为你的行为呢，就代表说这个愚蠢的行为代表说你的老師並沒有把你教好。Dịch tiếng Việt cho cái vị nghe. Cách đây lúc mà tôi vào bằng Phật tôi là Sa Di thì có một cái sư cô người da trắng đó, đệ tử Ngài Tiến Hóa là Tikani rồi. Bà bị kinh phong, giật, cái đầu giật dễ sợ là phải uống thuốc mới bớt giật, uống thuốc vẫn còn giật như thường. Thì sau 15 năm á, thì bà hết giật, gặp lại chùa Long Mít, nó tôi là người xuất gia làm thầy thầy tu rồi. Mặc dù thầy tu ở bên truyền thống Việt Nam nhưng vẫn là thầy tu như thường. Thì gặp tôi một cái thì bà khinh thường, bà có bỏ tu của bà cao, rất là cao. Bà có thái độ hơi bất kính đấy. Tôi mới thử sức bà chơi với bà. Thì bà khoảng chừng tiếng ngồi sao bà chịu không nổi nữa. Tôi là nhẹ bà chịu không nổi nữa. Mắt mà đỏ lầu, hai mắt đỏ như là máu, mỗi gân nó chịu, bà gồng quá, sau một tiếng mà chịu không nổi. Thì tôi mới tha bà, xong rồi tôi nói là tôi khinh cái tuổi mấy đi bên mặt Phật. Tôi nói cái điều dốt dễ sợ, ngu si dễ sợ, gặp tăng không biết đảnh lễ tăng. Tôi không trách cái gì, tôi trách mấy đi, tôi trách thầy tôi dạy học trò rồi. Phật dạy mình đi gặp tăng là phải đảnh lễ, không nếu không đảnh lễ mình không xứng đáng làm gì. Phật nói rõ ràng như vậy. Quý mà cái cà sa đó mà thấy người ta không đảnh lễ thì không xứng đáng làm gì đi. Phật nói rõ ràng như vậy. Cái đó là phải có bách chánh pháp. Thế sao? Không chạy đâu được hết. Mà cái tuổi mấy sư cô bạn Phật chuyên môn này. Tại sao như vậy? Công phu họ cao hơn. Họ thấy mấy ông Tam không tu đảnh lễ không được. Làm vậy. Như vậy thì cái công phu đó nó đâu có cao. Nó vậy là ngã mạn rồi. Đảnh lễ để mà mình... Cô mới ngã mạn, đừng nói tầm bậy. Khi mà thầy nói công phu cao thì nghe cho rõ ràng. Công phu họ cao lắm. Đừng có hỗn. Cô nói như vậy cô nó phạm thượng. Gọi điện một cái đừng hỗn. Con nghĩ đảnh lễ đó là mình bỏ bớt cái bản ngã của mình. Đức Phật có dạy. Biết cái gì mà nói bản ngã. Đừng nói tầm bậy. Nghe cho rõ. Nói như vậy là gọi điện một cái gì. Đừng nói tầm bậy. Khi tôi chặn mà nhớ lại đừng nói tầm bậy. Tôi nói chuyện khơi khơi. Phạm thượng như vậy là gọi điện một chút chơi. Tôi đừng tưởng. Làm sao ép tư cách thì cô nói với một người công phu người ta nói người ta có bản ngã. Có biết gì mà nói bản ngã. Cẩn thận đừng nói tầm bậy. Cẩn thận cái chuyện đó. Vào cái phạm đụng với cái nhân phạm này cực kỳ cẩn thận. Ta làm gì thì người ta đừng nói. Tôi nói là chuyện của tôi. Đừng bước trước tôi là chết. Tôi chửi họ, tôi quyền chửi họ để tôi dạy họ. Không vì có quyền nói những cái lời như vậy. Gọi điện một chút chơi thôi. Cực kỳ nguy hiểm. Đừng bên phía bạn thành kinh hoàng. Đừng chọc người ta. Nó làm những lớn né. Anh họ có cái kinh khác là công phu họ cao quá đi. Trí độ khí trí huệ họ cao quá đi. Thì họ nhìn cái vô minh của những người thầy, những người cô khác. Họ có cái kinh. Biết bao nhiêu những người thầy cô khác tới vào thành đều là bậy là bại. Nó nhìn kinh là đúng. Mình có riêng với nhau thôi. Nó xui cái chỗ lâu lâu nó gặp người nó nhận ra thôi, họ thất lễ ông thầy. Okay, I'm not sure the Chinese need to hear this. Because it's the Chinese comment is the Chinese Dharma. It's wrong. The Chinese Dharma is wrong. The Dharma is wrong. Looks
makes Master Srihan look very bad. To me, yes. Okay, I scolded the Bhikshuni because she made a comment about the Bhikshuni's, the Niyabi Bhikshuni's being arrogant and so on. I said, you should not be talking like that because it's not you to judge them. You should not judge them. You should refrain from making statements like that. You fall to the house. Very, very serious business. Leave them alone. Don't imitate me and say things like that. It will bring you a lot of grief. Okay. Be very, very careful about these things. Yes, Janice, you have a question. Before we bow, we need to ask for permission. And if they don't allow it, then we just bow. That's right. You say before you bow, you say disciple so and so would like to pay my respects, and they say they give you a chance. You warn them and you give them a chance to accept it or give you instructions on what to do. That's a protocol. That's a Buddhist protocol. 他问说，我们在给你之前，我们在拜之前，要问说，就是要请问我们可不可以拜？那如果他们说不可以的话，我们是不是就不拜？还是说有错？你要说弟子某某某要拜法师，那如果然后他们会告诉你应该怎么做，你就应该要照着那个方式去做。Cái lý do mà tôi nói là lúc mà tôi tới tôi không biết mà tôi đổ với mấy bạn kia cho vui là tại vì có hai bạn họ làm hai cái lỗ đầu tiên hết họ khinh thường với người tăng tính vậy. Mặc dù người ta công phu thua mình đi nữa cũng không được thất lễ với người ta. Cái đó là cái pháp trận, cái tâm trận. Thì cái gì nữa là cái lý người ta, cái chùa đó ta đóng cửa lại không cho người ta tới, cuối tuần cho tới thôi. Thì lúc mở cửa như vậy là ai cũng có quyền vào. Được một khi người ta vào rồi phải cung kính người ta, chứ không phải nói là đây là chùa Nam, chùa Ni, chùa Nam này nọ cái gì cũng quyền vào. Cái chùa mở ra ai cũng có quyền vào, trừ khi những trường hợp đặc biệt không. Okay. Thành ra họ trật hai cái chỗ đó là tôi đáng tiếc là tụi đi ABA nó hiểu, nhóm nó chưa hiểu. Tôi trách thầy tôi trách cái nhóm đứng đầu của đi ABA trên Nam bên Nữ. Mở cái chùa ra phải phục vụ cho cộng đồng, chứ đâu có chuyện là cấm người này tới, cấm người khác tới. Đó là trách nhiệm. Yes. Master, you ask, like one day you ask and then they all say no to you. And then the second day do you go back and ask again or do you wait for a long time? No, you only have to do it once. You only do it once. Yeah, that's it. If they refuse, then they have no choice. You don't need to bow. 所以他们说，法师说，所以你只需要问一次，如果他们拒绝的话，你就不用再拜。So I explained in Vietnamese that maybe the Chinese need to know this, and the American needs to know this as well, because the reason that I showed off that I played with the other Caucasian nun at the other temple is for two reasons. Number one, even though their kung fu level is higher than the monks, they should not be disrespectful towards them, or should not look at them lightly.
So they're wrong. That shows that the teacher did not teach them properly, number one. Number two is that they are so sheltered that they feel that they don't need to serve the community. My mindsets are different. When we open a temple like this, and we open the temple's doors, it should be everyone is welcome, except for some exceptions, of course. But when you have a temple, whether it's a church or a synagogue, whatever, okay, my attitude is that it's there to serve the community. Everyone is welcome. You cannot say that, we only serve the Chinese, you don't serve non-Chinese. Okay, that's nonsense. We are in a community, we're supposed to serve the community. Okay, we're supposed to serve the public. Okay. So, that particular temple in Long Beach, they have this attitude, I only serve my group, my congregation. That's nonsense. Okay? That's not the spirit of my teachers at all. Cái tinh thần mà truyền pháp của ông thầy tôi, ngài Tiến Hóa, là đâu có phải là chỉ phục vụ cho những người mà để Phật tử thôi, hoặc là trong cái giáo hội không, mấy người khác nó phục vụ đó. Ở cửa ra ai cũng có quyền tới đó, phải phục vụ hết cho tất cả mọi người. Mình nói truyền pháp chứ đâu phải phục vụ pháp chứ đâu phải là tự phục vụ nữa. Okay, go ahead and translate. 是说他讲他之前跟另外一个修女在另外一个道场的那个的故事，是因为要讲说，第一点就是说，就算比丘尼的功夫比比丘高的话，你也不可以有这个不尊敬的这个心态，这不是老师所教的，那他们的老师所教的。那再来就是第二点，就是当你法师说，第二点就是当你这个道场的法师的态度是说，如果有这个道场的话，就是要来服务这个社会大众，不可以有这种拒绝服务任何人的心态。There are always exceptions, of course. 但是还是有例外。Okay, any other questions? Ai thắc mắc không? Nhau sẽ go. Kính bạch thầy, con còn thắc mắc đó. Thầy dạy con, thầy sợ con xuống địa ngục thì con cảm ơn thầy. Nhưng mà cái vế thứ hai mà thầy nói là thầy dạy sai đó, làm cho con nghĩ là ví dụ như cái bản thân con mà có công phu cao đi nữa, mà con nó gặp một vị mà con có một cái nhân cách gì đó, con khinh thường cái gì khác, thì con thấy cái công phu của con nó cũng không có thành một cái gì hết đó. Nếu mà con như vậy đó, là con thà là con nghĩ lại mà con đi xuống địa ngục hơn là con ở trên một cái chiêu đàn mà con có một cái lòng kinh kỳ, bởi vì con thấy Đức Phật dạy đó, nó ngũ thừa nhân thừa, đó là Đức Phật đó, để mà dạy trong cái giới, trong ngũ giới đó, để cho từ cái lễ lại cho người ta bỏ đi cái bản ngã, mà cái văn hóa của cuộc đời cũng vậy, là cái tánh khiêm tốn là đứng đầu. Mà nếu mà con mà rớt vô, mà con có công phu cao đi, mà con mà xảy ra như vậy mà con không thấy được cái tâm khinh thường của con, thì con thấy công phu của con nó cũng không có thành tựu gì hết. Đó là con nói lên cái con đang có cái thắc mắc, con trình bày. Cô thắc mắc trật rồi, là Như Hương. Như thắc mắc trật là tôi cũng dạy Như Hương cũng phải cái công phu. Tôi dạy Như Hương là phải cẩn thận, không phải công phu, cũng cần biết công phu là gì đó. Công phu nó cũng quan trọng. Cô hiểu lầm tôi rồi, tôi đâu cần biết đâu. Có những cái chuyện mà đụng về cái phía mà ngài Tuyên Hóa, có những cái chuyện bất khả thi nghị, quý vị không có thấy được, không có hiểu được. Mà tôi chỉ làm trật tôi sẽ sửa chịu trật đó thôi, chứ còn cái gì hiểu chứ được. Tôi nói là không có hiểu đâu. Công phu rồi tôi nói vậy, cái một khía cạnh ngoài giá thôi, cái gì hiểu gì cũng chỉ công phu mới thôi. Đừng có đụng nữa ta, nhắc cho chân.
Đó cô nói với cô thôi. Tôi đâu nói với cô đâu, công phu cô nó quá thấp đối với tôi không cần nói chuyện nữa. Tôi nói chuyện với công phu người kia. Tại sao cô đem công phu trình độ hiểu biết công phu cô đem ra mà suy ra cái trình độ của người ta được? Không có hiểu gì đâu, nói tầm bậy tầm bạ không? Hiểu không? Tôi đâu có nói chuyện trường hợp như hướng đâu. Cô là đúng. Để tôi nói cách suy nghĩ đó là đúng. Để khi mà cô dùng cách suy nghĩ đó mà nói nếu tôi đúng như vậy có nghĩa là cái bên kia họ sai là tôi nói cô không nên làm như vậy, tôi chỉ nói chuyện nữa thôi. Hiểu chưa? Đừng nói cô sai đâu. Cách suy luận nó đúng. Đều để đem cái đúng của cô mà áp dụng cái sai bên kia là cô hoàn toàn sai. Dễ sợ như vậy. Không biết sợ thì kệ cô ấy, không tọa kệ cô ấy, không cần gì. Mỗi người có tự do cá nhân, cái đó tự lựa chọn. Muốn phê phán người ta, muốn chỉ trích người ta cứ chỉ trích đi, tôi chẳng được thôi kệ quý vị, nó phải chừng tôi cả một lần cái gì cứ làm tiếp tôi đòi đi ngục đi, tôi không cần biết. Khỏi nói chuyện bản sanh cuối. Tôi chỉ chặn được chuyện đó thôi, không tin là nói chuyện. Hiểu không? Tôi nói không sai đâu. Cách suy nghĩ đúng. Nên đừng có đem có đúng của mình, cái đúng là đúng của tụi phàm phu thôi. Mình đem cái suy, cách hành động của những cái phía bên kia nó khác. Phàm phu hiểu cái gì mà nói tung bậy tung bạ đó. Sao phê phán ta gì được? Cái hiểu biết của người phàm phu chỉ là cái hiểu biết của người phàm phu thôi. Một cái ông Pascal, một cái ông triết giả của người học giả của thế gian Pháp này chỉ là một thế gian Pháp thôi. Hiểu cái gì được? Một cái người tứ của A-la-hán. Hiểu thì hiểu đi. Đến khi mà vào cái thế giới tứ của A-la-hán, thế giới hoàn toàn nó khác hẳn. Người ta làm một chuyện người ta làm. Đừng có đụng người ta. Mình không hiểu chứ, đừng nói mình dốt, mình không hiểu. Phàm phu mới tư cách dùng tê phái người ta. Thầy con đâu có phê phán, con nói để mà con học hỏi, mà con áp dụng trên cái bản thân của con. Vẫn chưa hiểu như thực khi nghe, con nghe có ai không hiểu cái ý nói tôi nói gì không? Tôi đâu nói sai đâu, tôi nói cô đúng. Tôi chỉ chẳng cô là không nên phê phán người bên kia thôi. Đừng có đụng người ta. Không đụng người kể thôi. Tôi tự cái gì đâu anh gì. Như là Phật thì mình hay hôm nay thầy dạy cái rồi là bữa Phật tử ở trong chùa này thầy mới xuất gia thì nên làm phá lại thì cho con xin phản chuyển á, đối với chúng con cũng xuất gia ở trong chùa này thì thầy cho phép được tha cho tụi con. Thì có lần thiên với ngài cho biết thấy con đi lên nói là sư cô cho con lãnh lễ và con lo có do con chạy rồi thì xin thầy chỉ lại ngoài trừ các vị xuất gia cũng cho các con xuất gia cũng cho mình thầy tha để về được rồi, còn chúng con xin thầy tha Đúng rồi, bạn nói như vậy. Hồi nãy cô biết hỏi mà tôi không có cái cơ hội dịch cho cái gì mỗi lần ta đặt lên mình dừng theo thì bí lệ nó hỏi trước là có Phật tử xin đặt lệ, thầy xin sư cô xin đặt lệ cho chủ cho sa di, người ta có cơ hội để mà có quyền từ chối. Chẳng có những lời phạt mì. Okay. Yes. Thưa thầy, như mình đi ra ngoài những cái lễ tang hay gì đó thưa thầy, nhiều vị sư như cái lễ gì rồi con có gì vậy đó, nhiều vị sư, mỗi một vị sư mình đều lại ra lại hết thưa thầy. Nếu mà bây giờ thì lại có gì hại đâu. So I go out to the an event, and there are lots of monks and nuns out there. So I bow to them all and say, "If you have time, why not?" If you don't, you may not have the opportunity.
Đâu phải mình muốn lại thì có cơ hội lại được đâu. Nhớ cái pháp mà mình phải xin phép, mà nó không cho mình cũng đâu cũng chịu, cũng đâu có lại được. Remember, you have to ask the permission. You announce you're about to bow to them, so they can say, they have the chance to say yes or no. So you may not be able to bow to them at all. Nothing you can do about it. 他的问题是说，如果他去参加，比如说外面的法会，有看到很多出家人的话，那我是要向每一个人都拜吗？ My brother is wondering, why is it 7 years, 4 years, 5 years now? Now he tells me I'm supposed to bow to leftfold people. You Caucasians are accepted. You can't take it. I want to know if we're supposed to be bowing to the nun and Yes. the abbess. Should we ask to bow? All leftfold people. When we go there each time? Yes, each time. If you smile. See, I never taught you that because I exempting you from because I know you Caucasian. You and Bruce can't take this kind of crap. So May I ask you that now? most people can't take it. Oh, I can. So I'd like to know another thing. So I decided to look back to see the exceptions. Did you just do the monk or the nuns there also? All leftfold people, All left home people. including novice monks and novice nuns. Why is that? Why do we bow, by the way? Why do we bow to leftfold people? Tại sao mình lại người xuất gia? Respect. Huh? Respect. Okay, respect, thì cung kính. What else? Humility, no? Huh? Humility. Humility, very good. He understands. It's act of humility. Okay? I don't know, in Buddhism it's very important. You learn, the more you learn about Buddhism, the more humble you become. Naturally. The more you realize you don't know that much. You don't sit there and you say, I'm pretty sure about myself, I'm pretty sure about this, I'm pretty sure about that. Okay? Tôi hỏi tại sao lại? Tại sao bên Phật giáo có cái phong tục là lại? Tại sao vậy? Lại là hai lý do gì tôi quên rồi. Lý do thứ nhất là gì quên rồi. To pay respect. Number two, cái là thứ nhất là cung kính. Thứ nhì là mình khiêm tốn. Cái khiêm tốn quan trọng. Cái khiêm tốn quan trọng tại vì cái khiêm tốn á là quý vị mà tu á, càng ngày càng tu á, mà càng có trình độ, càng hiểu thì càng ngày càng khiêm tốn. Càng cực kỳ khiêm tốn. Có nghĩa là sao? Không có ngồi đó mà nói tôi chắc chắn tôi đúng, tôi biết cái này, tôi biết cái nọ, tôi không biết gì hết. Okay. Cái người mà biết, người thực sự biết, okay. cực kỳ cung kính, cực kỳ khiêm tốn. Cần biết, cần thấy cái hiểu biết mình nó không đáng gì hết. The more you understand, the more wisdom, the wiser you become. And I have news for you. I have bad news for you. The more you know, the more you realize what you know is junk. It's garbage. It's nonsense. You value your knowledge in a way that's you overvalue your knowledge, basically. Bởi vì càng có trí huệ càng thấy rằng cái hiểu biết của mình đó, nó không đáng gì hết, không cần biết luôn, dễ sợ. Mình tưởng mình biết, mình hiểu, mình không cần biết, mình không cần hiểu. 老师说，为什么要问大家说为什么要拜出家人？那就是说，第一个是因为恭敬，第二个是因为表示你很谦虚，就是表示谦恭的意思。那老师就说，对，这就是学佛的一部分，因为你学的越多的话，当你学佛学的越多，你就会变得越来越谦恭，然后你越有智慧的话，当你越有智慧的时候，你就会发现说，你知道的很多的
知识其实都是没有用的。 You buy that, Amy? What you know is really junk. Huh? It's garbage. Mình nghe được không? Cái mình biết là nó không đáng như vậy. Yeah. Như là con xin đến lễ sư bà ở San Jose thầy, mà mình đi mình xin một lần mà sư bà không cho đến lễ, rồi mình đi gặp lần nữa mình có xin nữa thưa thầy. Lần sau mình xin như được, mỗi lần gặp là xin nữa. All right. Why do we bow then? What's another reason why we bow to people? Tại sao mình lại làm gì? What's another reason? Gieo cái duyên đó một xuất gia. She says that I planned the seeds for me to lead a home life. I said, oh, please. He's so obsessed about this. Cái bác này có vẻ hơi. 他可以种下种子，然后他出家的种子。 It is true. It is true. It is true. 老实说是没有错的。 What are you bowing? Mình lại cái gì đây? What are you paying respect to? Mình cung kính cái gì? Remember, when the person you look at is a bold person, looks funny, talks funny, walks funny, eats funny. Cái gì nhớ cái người cái bị lại nó trọc đầu này, mặc áo quần xấu xí. Người không phải người thường. Tại sao mình lại để làm gì? What are you bowing? Acknowledging their importance? Acknowledging their importance? No, this is something you don't understand. You bowing to virtues. They make a lot of personal sacrifices to be a left-form person. So when you bow to their virtues, the virtuous way of life. They may not be virtuous enough, but they represent a way of virtues, a virtuous kind of life. That's what we show our respect to. Cung kính người xuất gia là làm gì? Tại những người xuất gia, người hy sinh rất là nhiều để làm người xuất gia. Thì họ tượng trưng cho cái đạo đức. Mặc dù người xuất gia, người thầy thiếu đạo đức như vậy, nhưng người ta đại diện cho cái đạo đức, thành mình chỉ lạy cái đạo đức chứ không phải mình lạy người thầy, mình lạy cái nếp sống đạo đức. So when you bow to, this is why the Buddhist teaching is very profound. He says the nuns bow to the monks, and all the women of this country would say, "Oh, they're so sexist, I can't believe Buddhism is so backward." I say, yes, we are very backward. Okay, tough luck, go somewhere else. Leave me alone. But once you overcome that, let me tell you why we bow. What? Even though the monks are not virtuous enough, the left-form people are not worthy, are not living up to the standards of the Buddhists yet, but they represent a virtuous way of life. The Buddha is teaching you to pay respect to the virtues, not the individuals. If you are stupid enough to say you bow to a man, no, you bow to virtues. You see, if you say, I'm a woman, I don't bow to men because you guys are sexist, fine. You're the sexist one. We're not. Okay? The Buddha only teaches us to bow to virtues. Learn to bow to virtues. Learn to pay respect to virtues. What are virtues? The good stuff.
all the good stuff you can think of. You know, selflessness, kindness, compassion. Okay? Those are virtues. Okay? All the good qualities of mankind you can think of, that mankind values, those are part of the virtues. Okay? So the leftful people are trying to aspire to perfect those virtues, even though we fall very short. But still. So that's why the aspect of the respect is very interesting. It's very important in Buddhism, because we simply want to recognize and acknowledge virtues. Not necessarily, you know, the weird-looking guy you're looking at, bald guy or fat guy, or short guy or ugly-looking guy. No, we acknowledge virtues, and we show our admiration and respect for virtuous people. That's all. People who aspire for a lofty or virtuous way of life. That's what we do. Okay? 法师说我们是在拜什么呢？那就是说佛是要教我们拜这个出家人的这个功，因为出家人是决定要出家是有很大的功德，所以是像他们的德性，是拜他们的德性。Okay. Yes. All right. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. Thì nói nếu mình không có hiểu thì cái tỷ ở trong đó trong Phật có cái gọi là cái pháp là văn tư tu. Vậy là cái đó là tu sao? Thì bây giờ mình nói tới văn thôi, chứ chưa tới tu, chứ chưa tới tư. Thế thì phải nghe cái nào? Mình nói phần văn. This question is Buddhism wisdom has three levels: literary, contemplative, and then prajna or cultivation. Which part are we talking about? We are talking about literary, 文思修, meaning that you first have to hear about the principles, and then the second part is that you meditate and you understand, you really penetrate the principles. Cái tư là cái phần mà khi quý vị nghe rồi phải biết nghe cái nào, chỉ nghe cái nào, không hiểu gì đâu. Okay? Cái phần mà nghe xong mà hiểu còn lâu lắm mới hiểu được. Let me tell you, this is where it gets frustrating for you. You hear of it, you hear a lot of things, and sometimes it's kind of strange, and sometimes it kind of challenges your intellect. But you must learn to hear first. It's called literary wisdom. You hear of the proper principles, and they're very profound. You have no way of grasping them. It's beyond your comprehension. But it's very important to hear them first, and then you meditate. You learn meditation skills, and your meditation skills will enable you to one day break through and understand it. And then you realize that the principles you learn are absolutely true. Okay? I assure you that a lot of people cultivated at a much better, much higher level than you can ever even dream of able to achieve this lifetime. And all of them, okay, when they went to the contemplative wisdom level, they realized that there's still so much they still don't get yet. That's how profound the Buddhist teaching is. It's a very long process. Nói khi bị nghe cái văn tư tu, đầu tiên phải văn nghe gì? Nghe những cái giáo lý. Cái giáo lý nó thâm sâu vậy sao? Cái gì không cách nào hiểu được thế. Rồi xong rồi nghe rồi, nó nghe hoài, nghe luôn cho tới hoài. Trong tương lai học được cái phương pháp thiền, thì tu luyện, thì ngày nào đó sẽ bắt đầu hiểu.
hiểu rồi thì mới thấy rằng cần hiểu, cần thấy rằng, bởi vì tôi cái phần này tôi nói phần hiểu, cái người hiểu bắt đầu thấy mình dốt như vậy. Cái người mà chưa hiểu mới nói là mình biết, cái người mà hiểu rồi mới thấy mình dốt, thấy mình không biết gì hết. Tại sao? Cần thấy mới hiểu rằng, mới thấy rằng cái hiểu biết nó nông cạn không thể tưởng được. Tại sao tôi nói như vậy? Tại trong cái lịch sử của năm Phật giáo của thế giới này đã có rất nhiều người đã tu tới trình độ cao hơn cái việc có thể tưởng tượng được trong cái kiếp này, hoặc là 10 triệu kiếp nữa, người ta vẫn thấy ta dốt vậy sao? Thấy nó không biết gì. Tôi nói cái vị này 10 triệu kiếp là quý vị thấy quý vị dốt như thế. Let me tell you flat out. If you believe in reincarnation at all, we recycle, we change bodies. After we die, we take on another body. And you do it for, you continue to cultivate for 10 million more lifetimes, 10 million more kalpas. Okay, then you may have a little bit of wisdom. Then you realize that you don't know anything, you don't understand anything. That's how profound the teaching is. That's why you have to be humble. Bởi phải biết khiêm tốn ngay bây giờ, mình không biết gì. Yes, Amy, go ahead and translate your ignorance. Did I explain that in English or not? Yeah. Okay. Because can you repeat the 文思修，思维的思。文思修。所以说，法师说有3个程度，第一个就是文，你先。3种的智慧。有3种智慧。第一种智慧就是文的智慧，文法的智慧。第二个就是思，思是 contemplative 吗？对。所以说，你要先，你听了以后，你学着打坐，然后让你可以帮助你，当你在思考这个佛法的时候，可以了解那个真理。那法师说，但是其实有很多人，这个是非常困难的，因为很多人修非常久，他还是很难去看到了解那个真理。Let me elaborate a little bit for you, for those of you who are new to Buddhism. What's this literary wisdom? Cái phần nói cái gì sơ về cái văn huệ là cái gì? Why is it important? Tại sao văn huệ nó quan trọng? 法师说，我跟你解释这个文的智慧是什么，为什么很重要。It's a difference between success and failure. 这是在介于成功與失敗之間的一個。cái văn huệ là cái sự khác biệt giữa thành công và thất bại. Okay, for example, give you an example. Okay, what's literary wisdom? Ví dụ như một cái loại văn huệ là sao? In Buddhism, it says, do no evil, do all good. Okay. 所以举例来说，在佛教里面，他说，做一切善，诸恶莫作，诸恶莫作，众善奉行。众善奉行。Should I translate for you? Việt Nam mình có, bên Phật giáo mình có cái phần nói là sự khác biệt là sao? Văn huệ là sao? Đó là chư ác mạt tác, chư thiện phụng hành. Okay? Cái đó là văn huệ. Because you don't know what it really means. Okay? You go out there and you go to the other places and they say, oh, it's okay to steal a little bit. It's okay to lie a little bit. Okay? That goes against the teaching.
You do that, you get into all kinds of trouble. You don't even realize it. 法师就说，其实你们听到，你们并不真的了解那个意思是什么。你到别的地方，但那个一般环境就会跟你说啊，没关系，你可以说谎，或者是你撒一点小谎没有关系，或者是你偷一点东西没有关系。那但是当你这样子做的时候，你就会有非常多的问题，你都不会想到说那个问题是什么，都不察觉那个问题。 Thành ra nó nghĩ cái gì đó làm bậy một cái thì không biết là làm ngược lại cái lời văn về đó, cái lời dạy đó thì mình sẽ tự hại, tự tạo cái điều không tốt. Okay. So the Buddhist insight is that it is universally true everywhere in all three periods of time: the past, the present, and the future as well. It's timeless. Okay, it's not bound by race. It's not bound by nationality. It's not bound by anything at all. It's universally true. So that's called wisdom. That's why it's called literary wisdom. Once you know about it, you have the seeds inside of the system that has the seeds of truth, universal truth, and timeless truth. You need to have that. And when as you practice and you evolve to higher states of wisdom, then you see these truths, you begin to connect with these truths. You see, you have more faith in them. Whereas, if you were to plant the seeds that are of improper truths, like say, okay, I do good, but sometimes it's okay to do bad. There's no such a thing. Okay? The truth is universal, the truth is absolute. There's no what ifs. And you save yourself a lot of grief down the road. And let's say, like a lot of people, like this Bhikshuni here doesn't believe that if she keeps on back-mouthing the RBA, she's fallen to the hells. And when he falls to hell and her life, then he said, oh my goodness, he was right, and it's too late. He goes to the hell, so that's a few countless. Few million countless. Okay? 法师就说，这个因为佛教讲的是真理是绝对的真理，是没有这个时空限制，所以说，你了解到的真理呢，就是所以你在听闻的时候，你其实是在种下这个让你可以了解这个超越时空的真理的种子。如果你种下的是不完全绝对正确的种子的话，那其实就没有办法帮助你。比如说，像刚刚那位比丘尼，他如果不相信说，他说别人坏话的话，会种下他去地狱的种子。那等到他到地狱才发现的时候，已经太晚了。So for example, give me another example. 要我给你个例子看。另外还有一个什么例子，谢谢。I don't need you after. We're not supposed to kill. We're not supposed to sue each other. Chẳng như có cái điều khác, mình không có cái lòng tin, mình không giết người ta hoặc là mình không kiềm người ta. Okay? Let's say take the example of killing. Okay, ví dụ như giết. Suing is a form of killing, by the way. Kiềm nhau là một cái loại giết nhau. You destroy someone's property. 就比如说不杀生这个例子，那法师说我们不应该杀生，也不应该告别人，告是一种另外杀业。对。Because you sue them, then you kill, you destroy a person's life. You sue, you destroy that person's assets. Okay, and mine. 因为你告他的时候，你等于是在杀他的这个。So even if people come and kill our parents, kill your wife, you say, oh yeah, I mean,
I'm not looking at you, by the way. No, you get the wrong ideas. So even if they come and kill your son, you may not kill back, and you may not revenge and kill someone. You kill and go and kill someone else's son, like the Corsicans. Okay. Ví dụ như vậy, chẳng hạn như là bên Ý Lợi nó có đảo Corsica, nó có cái truyền thống đó là người ta giết con mình, người ta giết lại con người ta, trả thù nhau, máu trả với máu. What happened is the Corsicans that the blood debt never gets settled. They kill each other constantly. Không phải riêng bên thành như vậy. Như vậy bên cái xứ đó là cái nợ máu nó chồng chất với nhau, đời này qua kiếp khác. And what happens? In Corsica, also in Japan as well, mà riêng ở bên Ý là ở bên Nhật cũng vậy. In Japan, from the feudal times, the samurais go and kill people, chop people's head off. Okay, and then the peasant become a samurai. They go back and chop that samurai's head off. Okay. And then the samurai son comes in and says, you kill my father, I kill you. And the farmer's son says, you kill my father, I kill you. It doesn't stop. And what happens? You have a nuclear disaster. So killing karma is way too heavy. You have disasters. Why? Because you have so much destruction energy. That destruction comes upon you. 所以说，不杀生，所以说当举的那个例子就是说，如果人家杀了你的亲人的话，你不应该再回去杀对方。那就好像日本他们那些武士道的人，他们就是互相就是你杀了我，报仇，对。所以那个血债就变成是它是冤冤相报，永远都还不了，所以它的那个破坏力就非常的大，所以最后就会发生。Cái sát khí như vậy nó không được giải quyết, thành nó chồng chất trên đời kiếp, năm này qua năm nọ, kiếp này qua kiếp nọ, cuối cùng chuyện gì xảy ra? Cái sát khí nó đem tới cái thiên tai nó tới thì nó giết hết tất cả. Nó mới ngừng, dễ sợ, giết hết, vũ trụ đừng có yên thân. Why is there natural disasters? Because the gods are fed up, the world's fed up with you. We're tired of killing each other, therefore we kill you all. You don't deserve to live. That's frightening. Cái chuyện dễ sợ. I mean, it's all a theory, of course. That's why it's called literary wisdom. Đối với người thường, người ta không tin chuyện này. You see, you scientists and worldly people, you don't, what proof do we have? Okay, by the time you look for proof, it's too late. You're dead already. Người tế nhân Pháp ta đòi bằng cớ, tôi nói thầy nói cái bằng cớ là chỗ nào, tôi nói lúc mà kiếm bằng cớ xong cái mình là chết rồi. Không tin cứ giết nhau, ngày nào đó cứ giết nhau thì thiên tai nó tới. Tại sao thiên tai nó tới? Tại mình giữ cái đạo đức. So why, on the other hand, why are there no natural disasters in certain areas of the world? Because in those areas people are virtuous. So 所以法师说，那个杀业太重的时候，最后就会变成天灾。那所以为什么有些地方没有天灾？因为那边的人都很有德行。Because the people get fed up. The gods and the spirits got fed up and said, you keep on killing each other. You cause so much trouble to us. So you all don't deserve to die. You all don't deserve to live. That's why we kill you all. 所以天灾的造成就是说，这个天神
天神们已经没有受不了了，然后他就说你们通通都你们自己造的业，所以你们最后都得到这个果这样子。Đừng tưởng mình muốn làm bậy không ai có quyền nói như vậy đâu. Mình làm bậy có quỷ, có thần, có trời, đứng nó nhìn nó nói cái tụi nó bậy quá phải giết nó hết. Nó xứng đáng, nó đáng để mà sống. Dễ sợ, nó có cái kết quả, có cái hậu quả, không chạy nó được hết. Cái đó là cái văn về. You see, that's why it's called literary wisdom, because you have no way of understanding it. 这也就是为什么一般人听了以后就会想说，那这有什么证明呢？那法师就是说，这里就是叫做这就是文慧，因为你没有办法相信，là phải léo解. 没有办法了解。Bởi bên ngoài cái văn về là cái gì không đủ cái sức để mà thấy, để mà hiểu được. Nhưng mà là văn về cứ bị hiểu nổi, làm đi thì được hưởng. So you follow if you abide by the literary wisdom, then you have a lot of benefits for yourself. You go against it, then you discover that you are in big trouble. That's how you can tell for yourself. No one's going to prove it for you. 所以当你照着这个文慧，如果你相信它的话，你就你如果不照做的话，你就会发现说，其实你会给自己带来很多大麻烦。So bởi vậy cái văn về nếu cái gì hiểu được, thành nếu cái gì làm theo như vậy thì bỗng nhiên có đại lợi. Mà làm ngược lại thì bỗng nhiên khám phá ra mình bị đủ cái vấn đề. Ok? Lúc đó mình cũng bắt đầu hiểu sơ sơ. Còn cái vị sẽ để ý rằng là bên Phật giáo không ai tới chứng minh cho cái vị đó. Đòi chứng minh không ai giờ có được cái chuyện đó. Okay. Any questions or comments about literary wisdom? 所以有没有什么问题对这个文慧的解释？ All right, we should stop here and go to lunch because time is up. We always run over time. Lần này đây để đi nghỉ trưa, khi nào mình cũng hết thì giờ đấy. Seems like we talk a lot. I'm not sure. What about? Yes, Bruce, you have any questions about literary wisdom? So are you going to bow to the left people now? No. No way. Yes. Thưa thầy, con đến dạ Phật thành đó thưa thầy, con xin vị sư nào con lãnh lễ, không vị nào cho con lãnh lễ hết trơn thưa thầy, mà luôn cả đến sư cô Hằng Lượng con không cho con lãnh lễ thưa thầy. Hỏi với bộ. She goes to the CTTP and she asks for permission to bow to the monks and nuns. And she should because she's a disciple of them. She's a Chin generation disciple, so she should bow to them. That's proper. But she says none of them would agree to it. They said they're just pretending. They like it so much. Yeah, translate. That's true. 他说，他去这个万佛城，然后他就是请问说可不可以拜他们，拜所有的出家人，他们通通都不同意。那法师就说，他们只是在假装，他们其实很喜欢。Okay, anyone else? I think when you got it. Thầy bị hết giờ. Time is up, she says. Right, you are. Cô đã đúng lần nữa. Không, bởi vì là con nói với tụi mà thầy nói không phải là dân mà đọt xe hay là dân dịch, mà con thấy cái chuyện mà trả thù ở trên cái thế giới này, cái địa phương nào nó cũng vậy hết trơn. Tại đấy rồi nó lại cứ giết nó thì nó sẽ trả thù lại, bởi vì nó không có hiểu đạo, cái người ta hiểu đạo đức rồi người ta. So what do we do before we stop? She brought up a point I forgot to mention. So what do we do? So someone kills you, someone sues you, what do? You don't kill. You take it. You turn the other cheek. Do it like
like Jesus. Thank you. Turn the other cheek. 所以他会说，那我们应该怎么做？如果有人告你或者是杀你的， Mình làm như bây giờ, ok? Thì như học trò tôi đã nói, người ta giết mình là người ta ngược đãi mình, thì mình làm gì? Mình không có trả đũa. You don't recount it, you do not recount it, you take it. 我们就承 Okay? 受，我们 That's how you end the vicious cycle. That's how you break the vicious cycle. Vậy mình mới thoát được. Okay? So that's what cultivation is about. You cultivate so you acquire the strength to take it. So it stops here. It doesn't go any further. You pay up. 所以这就是我们的报酬，所以我们的修行就是增加我们可以承受的力量，让这个在这边停止。 Thành mình tu để làm gì? Mình tu, mình có cái chi hệ, mình nghe cái văn huệ. Nghe văn huệ làm gì? Xong rồi mình tu, mình có cái sức để làm gì? Sức để mình chịu đựng. Mình không có trả đũa. Mình chấp nhận cái thiệt thòi. Như vậy mình mới giải quyết. Mình không tạo thêm cái gì mới. You do not create more offenses that requires further retaliation. Okay? You take it. Okay, we stop here, right?